Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong các diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm lợi dụng sơ hở trong lúc đám người mộ cốt lão nhân bị cầm chân, anh ấy đã lập tức làm theo lời Tử Nghiên và thành công bước vào không gian linh hồn của Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa một lần nữa. Ở trong không gian đó, Tiêu Viêm và Hắc Long đã cùng nhau giao chiến một trận hết sức quyết liệt, vì đây chính là trận chiến sinh tử, cả hai người đều phải tung ra thực lực mạnh nhất. Chính vì thế, chứng kiến trận đấu đó, ai ai cũng không khỏi choáng ngợp. Và cũng trong lúc anh ấy giao chiến cùng Hắc Long, ở bên ngoài, sau khi Huyền Không Tử đi tới, ông đã liền đánh đuổi toàn bộ đám tôn lão của hồn địa khỏi nơi này, rồi dẫn mọi người an toàn rời đi. Cũng vì vậy, thời gian sau đó, trong không gian tinh vực chỉ còn lại Tiêu Viêm và Hắc Long đang bất động mà thôi. Bên trong linh hồn, một cuộc chiến ác liệt thì vẫn đang diễn ra hết sức gay cấn. Và sau một hồi giao đấu thì trong một đòn quyết định, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công đánh bại Hắc Long và thu linh hồn của nó vào trong Long ấn. Xong xuôi trở ra bên ngoài, Tiêu Viêm chỉ điểm nhẹ lên mi tâm của Hắc Long, còn Hắc Long kia liền tan biến rồi hóa thành một đốm lửa dị hỏa lơ lửng trên không trung. Tới đây, Tiêu Viêm cũng liền thu lấy nó và bắt đầu tiến hành hấp thu. Dựa theo công pháp quyết vận chuyển, anh ấy bắt đầu dung nhập nó cùng lưu ly liên tâm hỏa của mình. Cứ thế thời gian rất lâu trôi qua, Tiêu Viêm cuối cùng cũng thành công dung nhập Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa cùng lưu ly liên tâm hỏa tạo ra một loại dị hỏa mới. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền đặt tên cho dị hỏa này chính là Tam Thiên Liên Tâm Hỏa. Xong xuôi, anh ấy định rời đi thì phát hiện năng lượng trong bản thân dao động mãnh liệt. Nháy mắt sau, Tiêu Viêm đã đột phá từ tứ tinh đến ngũ tinh rồi lại lục tinh, cuối cùng dừng lại ở cửu tinh đấu tông, thực lực tăng vọt khiến người ta cũng phải kinh hãi. Làm xong, Tiêu Viêm liền thu thiên yêu khôi lại, đồng thời anh ấy cũng một hơi ngưng tụ toàn bộ năng lượng bên trong tinh vực lại, tạo thành 18 viên hỏa lôi tử. Có thứ này, một khi phát nổ, đến đấu tôn cũng có thể nguy hiểm đến tính mạng. Đến đây, Tiêu Viêm đã kiệt sức, anh ấy cũng phải tiến hành thổ nạp để hồi phục lại. Vào lúc đó, Tiêu Viêm cũng kinh ngạc nhận ra, hiện giờ phần quyết cuối cùng cũng đạt tới công pháp địa giai cao cấp, cũng nhờ vậy, từ năng lực hấp thu cho đến luyện hóa của Tiêu Viêm cũng tăng mạnh hơn rõ rệt. Tới đây, Tiêu Viêm nhận thấy mình cũng không thể luyện chế tiếp được nữa vì hỏa diễm còn sót lại ở nơi này đã suy yếu. Chính vì thế, anh ấy cũng liền phóng người đi ra bên ngoài. Cùng lúc đó, ở tại bên ngoài, không gian tinh vực đột nhiên phát sinh dị động, làm ba người Huyền Không Tử tưởng rằng nó chuẩn bị sụp đổ thì vô cùng lo lắng. Ngay lập tức, họ liền cùng nhau kết ấn định một lần nữa, phong bế không gian tinh vực lại thì bất chợt từ bên trong, thân ảnh của Tiêu Viêm lại đột nhiên hiện ra. Nhìn thấy Tiêu Viêm, mọi người vô cùng vui sướng, tất cả đều chạy tới rồi vây quanh anh ấy. Biết Tiêu Viêm có thể hấp thu thành công Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa và đột phá từ tứ tinh đấu tông tới cửu tinh đấu tông thì mọi người còn sợ hãi hơn. Thế nhưng, bây giờ đã có được thực lực rồi, mục tiêu tiếp theo của Tiêu Viêm sẽ là giải cứu sư phụ. Bởi vậy rất nhanh, anh ấy đã được Huyền Không Tử và Huyền Y nói cho mình biết về tin tức của Dược Lão. Theo như tin tức hai người biết được, Dược Lão đã được chuyển tới một nơi khác. Tuy vậy, đan tháp cũng chỉ có thể giúp Tiêu Viêm tìm được vị trí của Dược Lão mà thôi, còn việc đối đầu với hồn điện như vậy là không thể. Nghe tới đây, Tiêu Viêm cũng hiểu ý. Tuy nhiên, dù cho thế nào, anh ấy cũng quyết tâm phải cứu được lão sư của mình. Một lần nữa, bàn tay nắm chặt lại, sự quyết tâm trong ánh mắt Tiêu Viêm lại trào dâng. Tiếp theo, trò chuyện cùng Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm mới biết nàng cũng đã đột phá tới tam tinh đấu tôn đỉnh phong, khiến anh ấy không khỏi kinh ngạc. Tuy nhiên, khi biết Thiên Hỏa Tôn giả cũng có đột phá, thế nhưng là rất ít. Chính vì thế, Tiêu Viêm đã quyết định sẽ luyện chế Phục Linh Thanh Đan để giúp ông có thể khôi phục thực lực đến tam tinh đấu tôn. Mặc dù vậy trước đó, Tiêu Viêm muốn học tầng tiếp theo của Đế ấn quyết trước, chính vì thế anh ấy lại tiếp tục bế quan tu luyện. Không lâu sau, trải qua thời gian dài tu luyện, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công thi triển ra Phúc Địa ấn, còn Nhân Thiên ấn anh ấy cũng hiểu được phần nào. Tuy nhiên, đang trong lúc Tiêu Viêm tu luyện thì Huyền Thiên Nam đã dẫn theo đám người của Huyền Minh Tông lại tới gây sự. Và tất nhiên, Tiêu Viêm cũng chẳng ngại, thế nhưng lần này hắn phải đấu với cái tên được mệnh danh là Dịch Tu La chứ không phải Huyền Thiên Nam. Đáng tiếc cho tên kia, Tiêu Viêm bây giờ đã có thêm một loại dị hỏa, sức mạnh đã gia tăng không ít. Chính vì thế, đối đầu với tên trẻ tuổi đã đạt đến cửu tinh đấu tông đỉnh phong kia, anh ấy cũng chẳng có chút nào thua thiệt. Trận giao chiến quyết liệt diễn ra rất nhanh. Không lâu sau, đã thấy Tiêu Viêm dung hợp cùng lúc 3 ấn trong Đế ấn quyết, rồi thi triển ra một đòn Phúc Địa ấn đánh bại đối thủ. Vì vậy, cái tên Huyền Thiên Nham không giữ lời, vì muốn Tiêu Viêm trả lại mạng con trai, hắn ta bất chấp đã liền lao lên. Đáng tiếc, trừ một quyền của Thiên Yêu Khôi, hắn đã bị chấn bay. Chẳng những vậy, thấy Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên, tên này mặt liền tái mét. Cuối cùng, hắn chỉ có thể nuốt hận rời đi. Tuy nhiên, ngay sau đó, Huyền Y đã tới và nói cho Tiêu Viêm biết đã tìm được vị trí của Dược Lão. Tới đây, Tiêu Viêm nét mặt cũng trở nên dữ tợn. Bây giờ chỉ đợi Phong Tôn giả tới, ngày cứu Dược Lão cũng bắt đầu. Và liệu rằng Tiêu Viêm có thành công không? Theo dõi kênh YouTube để biết thêm diễn biến tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!